Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cứ mỗi độ nhìn lá vàng rơi lác đác, gió mùa thu nhẹ nhẹ thổi đưa, những áng mây cô đơn bay về chân trời vô định. Đó là lúc báo hiệu cho chúng ta biết mùa Vu Lan đã về. Lòng bồi hồi xao xuyến nghĩ đến mẹ cha, lên núi nhớ ơn cha, xuống sông thương tình mẹ. Ôi núi cao vòi vòi, ôi sông rộng mênh mông, hai vai con mang nặng từ vô lượng kiếp rồi. Ơn cha và nghĩa mẹ lặng hụp biển luân hồi. Thật vậy, chúng ta vẫn biết sinh ký tử quy, có hợp rồi tan định lực ngàn thu ấy, nhưng vẫn không sao tránh khỏi sự xúc động nghẹn ngào khi nhìn thấy đóa hoa trắng được cài lên vai áo cho những người con mất mẹ. Là màu trắng tang thương, màu hoa buồn, màu cô đơn da diết nhớ mẹ cha. Rồi những vong linh, những người đã khuất ở nơi nào bên kia thế giới, có được thảnh thơi chăng, hay bị đọa đày trong cảnh khổ lao lung? Chiều nay theo dấu một kiền liên, ta muốn tìm ra bóng mẹ hiền. Chiếc nhạn tung trời theo biển gió, mùa thu mang nặng nỗi chung chuyên. Nhân mùa Vu Lan báo hiếu, với cùng nhịp mõ hồi chuông, lời kinh nguyện cầu nói lên nỗi lòng con trẻ, với ý nguyện thiết tha xin gửi về